Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng nhau tạo dáng trên bãi biển những nụ cười và ánh mắt khiến không gian trở nên vui vẻ và hạnh phúc. Có những khoảnh khắc không cần kịch bản, không cần lời thoại, cũng không cần bất kỳ sự sắp đặt phức tạp nào, nhưng vẫn đủ sức khiến người ta dừng lại thật lâu để nhìn, để cảm nhận và để mỉm cười theo một cách rất tự nhiên. Và buổi chụp hình trên bãi biển của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính là một khoảnh khắc như thế, nơi ánh nắng, làn gió, tiếng sóng và sự hiện diện của hai con người ấy hòa quyện lại thành một bức tranh vừa dịu dàng vừa sống động, khiến bất kỳ ai nhìn vào cũng có thể cảm nhận được một thứ cảm xúc rất nhẹ nhưng lại lan tỏa rất sâu. Buổi chụp hình bắt đầu trong một buổi chiều khi ánh nắng không còn quá gắt, bầu trời mang sắc xanh dịu, mặt biển phản chiếu ánh sáng lấp lánh như những mảnh ký ức nhỏ đang trôi chậm. Và chính trong không gian đó, Đàm Tùng Vận xuất hiện với một vẻ ngoài giản dị nhưng tràn đầy sức sống, mái tóc khẽ bay theo gió, nụ cười nhẹ nhàng như thể cô đang tận hưởng trọn vẹn từng khoảnh khắc. Còn Hứa Khải lại mang đến cảm giác bình tĩnh và vững vàng, ánh mắt anh không quá phô trương nhưng lại luôn vô thức hướng về phía cô, như một phản xạ rất tự nhiên khi người ta chú ý đến một điều gì đó quan trọng. Khi họ bắt đầu tạo dáng, mọi thứ diễn ra đặc trưng của đại dương, làm cho mái tóc của cô khẽ bay, và trong một khoảnh khắc rất tự nhiên, anh đưa tay lên như muốn giúp cô giữ lại vài sợi tóc đang vướng trước mặt. Động tác đó không quá rõ ràng, thậm chí có thể chỉ là một phản xạ vô thức, nhưng lại khiến khung hình trở nên mềm mại hơn rất nhiều, bởi vì những cử chỉ nhỏ như vậy thường là những điều khó diễn nhất, và cũng chính là những chi tiết khiến người xem cảm thấy gần gũi nhất. Tiếng cười bắt đầu xuất hiện nhiều hơn khi họ dần thoải mái, không còn giữ khoảng cách của những người chỉ mới đứng cạnh nhau vì công việc, mà giống như hai người bạn đang cùng tận hưởng một buổi chiều đẹp. Có lúc Hứa Khải nói điều gì đó khiến Đàm Tùng Vận bật cười, cô hơi cúi đầu, tay che nhẹ miệng, còn anh thì nhìn cô với ánh mắt vừa vui vừa dịu, như thể anh cũng bị cuốn vào chính khoảnh khắc đó. Và chính sự tương tác qua lại này đã tạo nên một nhịp điệu riêng cho buổi chụp hình, một nhịp điệu không cần đạo diễn nhưng vẫn rất hài hòa. Khi họ bước đi dọc bãi biển, để lại những dấu chân song song trên cát, hình ảnh đó mang lại một cảm giác rất yên bình, như thể thời gian đang chậm lại để nhường chỗ cho những khoảnh khắc đơn giản nhưng đáng nhớ. Họ không nói quá nhiều, nhưng ánh mắt vẫn luôn hướng về nhau theo một cách rất tự nhiên, và chính sự không cần nói đó lại khiến mọi thứ trở nên sâu sắc hơn, bởi vì có những kết nối không cần được diễn đạt bằng lời. Có lúc họ cùng nhìn ra xa, nơi đường chân trời hòa vào nhau giữa trời và biển, và trong khoảnh khắc đó, không ai biết họ đang nghĩ gì, nhưng biểu cảm trên gương mặt lại đủ để người ta cảm nhận được một sự bình yên rất rõ ràng, không phải kiểu bình yên tĩnh lặng đến mức buồn bã, mà là một sự bình yên nhẹ nhàng, dễ chịu, khiến người ta muốn ở lại lâu hơn một chút. Buổi chụp hình dần đi đến những khoảnh khắc cuối cùng khi ánh nắng bắt đầu dịu xuống, chuyển sang sắc vàng ấm áp, bao phủ lên mọi thứ một lớp ánh sáng mềm mại, và trong ánh sáng đó, những nụ cười của họ dường như càng trở nên rõ ràng hơn, không còn chút khoảng cách, không còn sự ngại ngùng ban đầu, mà chỉ còn lại sự thoải mái, sự vui vẻ và một cảm giác hạnh phúc rất đơn giản nhưng rất thật. Người ta thường nói rằng hạnh phúc là một điều gì đó lớn lao, cần phải được chứng minh bằng những khoảnh khắc đặc biệt, nhưng đôi khi hạnh phúc lại nằm trong những điều nhỏ bé như thế này, một buổi chiều bên bờ biển, một nụ cười được trao đi đúng lúc, một ánh mắt được giữ lại lâu hơn bình thường, và khi tất cả những điều đó kết hợp lại, chúng tạo nên một cảm xúc đủ mạnh để lan tỏa ra ngoài khung hình, chạm đến những người chưa từng có mặt ở đó nhưng vẫn có thể cảm nhận được. Và có lẽ điều khiến buổi chụp hình này trở nên đáng nhớ không phải là nó đẹp đến mức nào, mà là nó khiến người ta cảm thấy gì, bởi vì trong một thế giới nơi mọi thứ thường được sắp đặt và kiểm soát, những khoảnh khắc tự nhiên như thế này luôn mang một giá trị rất đặc biệt. Chúng nhắc người ta nhớ rằng cảm xúc thật vẫn luôn tồn tại, chỉ cần ta đủ chậm lại để nhận ra. Khi những bức ảnh cuối cùng được hoàn thành, khi mọi người bắt đầu thu dọn thiết bị, khi ánh nắng dần tắt phía chân trời, có lẽ không ai nói ra, nhưng tất cả đều hiểu rằng họ vừa chứng kiến một điều gì đó rất đẹp, không chỉ là một buổi chụp hình thành công, mà là một khoảnh khắc mà cảm xúc, con người và không gian hòa vào nhau một cách hoàn hảo. Và dù thời gian có trôi qua, dù những hình ảnh đó có dần bị thay thế bởi những điều mới mẻ hơn, thì cảm giác mà nó mang lại vẫn sẽ ở lại, như một ký ức nhẹ nhàng nhưng khó quên, giống như tiếng sóng vẫn luôn lặp lại trên bờ cát, không ồn ào nhưng không bao giờ biến mất. Và rồi, khi buổi chiều dần khép lại, ánh nắng cuối ngày không còn rực rỡ mà chuyển sang một gam màu trầm ấm, không gian trên bãi biển như chậm lại thêm một nhịp, và chính trong khoảnh khắc giao thoa giữa ngày và đêm ấy, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại vô tình tạo nên những khoảnh khắc đẹp hơn cả những gì đã diễn ra trước đó, không còn là những tạo dáng có chủ ý, không còn là những góc chụp được tính toán, mà là những chuyển động tự nhiên khi họ dần quên mất sự hiện diện của máy quay, quên mất rằng xung quanh còn có cả một ekip đang theo dõi, để rồi chỉ còn lại hai con người cùng đứng giữa biển trời rộng lớn, chia sẻ với nhau một khoảng thời gian rất riêng. Có lúc họ cùng ngồi xuống bãi cát, không nói gì nhiều, chỉ đơn giản là nhìn về phía những con sóng đang nối tiếp nhau vỗ vào bờ, và trong sự im lặng đó,
không hề có cảm giác gượng gạo, ngược lại còn mang đến một sự dễ chịu rất lạ, như thể giữa họ tồn tại một sự thấu hiểu không cần phải diễn đạt thành lời. Đàm Tùng Vận khẽ dùng tay vẽ những đường nét ngẫu nhiên trên cát, còn Hứa Khải thì thỉnh thoảng quay sang nhìn cô, ánh mắt không quá rõ ràng nhưng lại đủ để người khác nhận ra rằng anh đang chú ý đến từng chuyển động nhỏ nhất của cô, và chính những chi tiết giản dị như vậy lại tạo nên một cảm giác gần gũi đến mức khó tin. Như thể đây không phải là một buổi làm việc mà là một buổi chiều bình thường của hai người bạn thân thiết. Khi ánh sáng bắt đầu yếu dần, ekip đề nghị chụp thêm vài bức cuối cùng, nhưng thay vì những tạo dáng phức tạp, họ chỉ đơn giản đứng cạnh nhau, để gió biển thổi qua, để ánh hoàng hôn phủ lên gương mặt, và trong khoảnh khắc đó, cả hai cùng mỉm cười, không phải kiểu cười đúng lúc theo yêu cầu, mà là một nụ cười rất nhẹ, rất tự nhiên, như thể họ đang chia sẻ một điều gì đó mà chỉ hai người hiểu, và chính nụ cười ấy đã khiến khung hình trở nên hoàn chỉnh theo một cách không thể thay thế. Có một giây rất ngắn khi Hứa Khải quay sang nói điều gì đó rất nhỏ, đủ để chỉ mình Đàm Tùng Vận nghe thấy. Cô khẽ nghiêng đầu, rồi bật cười, nụ cười không quá lớn nhưng lại lan tỏa rất nhanh, khiến cả không gian như trở nên sáng hơn dù ánh mặt trời đã gần như khuất hẳn, và điều đặc biệt là ngay cả những người đứng xa cũng có thể cảm nhận được niềm vui đó, bởi vì có những cảm xúc không cần âm thanh vẫn có thể truyền đi rất rõ ràng. Sau khoảnh khắc ấy, họ không còn đứng quá gần như lúc đầu, nhưng cũng không tách rời, khoảng cách giữa họ trở nên vừa đủ, không còn mang ý nghĩa của sự sắp đặt mà giống như một thói quen tự nhiên, như thể họ đã quen với việc đứng cạnh nhau, quen với việc chia sẻ không gian đó, và chính sự vừa đủ này lại khiến người ta cảm thấy dễ chịu, bởi vì nó không ép buộc, không phô trương, mà tồn tại một cách rất nhẹ nhàng. Khi buổi chụp hình chính thức kết thúc, mọi người bắt đầu thu dọn thiết bị, ánh sáng nhân tạo được tắt đi, chỉ còn lại ánh hoàng hôn cuối cùng và tiếng sóng đều đặn, nhưng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn chưa rời đi ngay. Họ đứng thêm một lúc như thể muốn giữ lại khoảnh khắc này lâu hơn một chút, không phải vì công việc mà vì cảm giác mà buổi chiều này mang lại, một cảm giác vừa quen thuộc vừa đặc biệt, khó có thể gọi tên nhưng lại rất dễ khiến người ta nhớ. Có thể đối với người ngoài, đây chỉ là một buổi chụp hình đẹp, một bộ ảnh thành công, nhưng đối với những ai đã thực sự nhìn kỹ, đã thực sự cảm nhận thì đây không chỉ là những hình ảnh được ghi lại, mà là một chuỗi những khoảnh khắc sống động, nơi nụ cười, ánh mắt và sự hiện diện của hai con người đã tạo nên một bầu không khí vui vẻ và hạnh phúc theo cách rất tự nhiên, không cần cố gắng, không cần phô diễn, chỉ đơn giản là tồn tại. Và có lẽ, điều khiến buổi chụp hình này trở nên đáng nhớ không phải là nó hoàn hảo đến mức nào, mà là nó mang lại một cảm giác rất thật, một cảm giác mà trong cuộc sống thường ngày không phải lúc nào cũng dễ dàng bắt gặp, khi con người có thể cười một cách tự nhiên, nhìn nhau một cách chân thành, và ở cạnh nhau mà không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Và chính những khoảnh khắc như thế, dù ngắn ngủi, lại thường là những khoảnh khắc đọng lại lâu nhất trong ký ức. Khi họ cuối cùng rời khỏi bãi biển, dấu chân trên cát dần bị sóng xóa đi, ánh sáng cũng dần biến mất, nhưng những gì đã diễn ra trong buổi chiều hôm đó thì không hề mất đi, nó được lưu lại trong từng bức ảnh, trong từng ánh nhìn, trong từng nụ cười, và quan trọng hơn, trong cảm nhận của những người đã chứng kiến, như một minh chứng rằng đôi khi, hạnh phúc không cần phải được tạo ra từ những điều lớn lao, mà chỉ cần hai con người, một không gian đủ đẹp, và một cảm xúc đủ thật cũng đã đủ để biến một buổi chiều bình thường trở thành một ký ức không thể quên. Và rồi, khi mọi thứ tưởng chừng đã kết thúc, khi ánh sáng cuối cùng của ngày dần tan vào đường chân trời và bãi biển bắt đầu khoác lên mình vẻ tĩnh lặng của buổi tối, một điều rất nhẹ nhàng nhưng lại đặc biệt vẫn còn đọng lại giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Đó không phải là một hành động rõ ràng, không phải là một khoảnh khắc bùng nổ, mà là một cảm giác kéo dài, một sự lưu luyến rất khó gọi tên, như thể cả hai đều biết rằng buổi chiều này đã mang lại cho họ nhiều hơn chỉ là công việc. Họ bước chậm hơn khi rời khỏi bãi cát, không còn vội vã như lúc bắt đầu, từng bước chân dường như mang theo một chút tiếc nuối rất nhẹ, không phải tiếc vì buổi chụp kết thúc mà là tiếc vì một không gian đặc biệt nơi mọi thứ diễn ra quá tự nhiên sắp phải khép lại. Đàm Tùng Vận khẽ quay đầu nhìn lại phía biển một lần nữa, ánh mắt cô không còn rực rỡ như khi cười, mà trở nên dịu hơn, sâu hơn, như đang lưu giữ lại hình ảnh của buổi chiều trong ký ức. Còn Hứa Khải đứng bên cạnh không nói gì, chỉ lặng lẽ chờ cô, một hành động rất nhỏ nhưng lại đủ để thấy rằng anh không muốn phá vỡ khoảnh khắc ấy. Có một khoảng lặng rất ngắn khi cả hai cùng đứng nhìn về phía những con sóng đã bắt đầu chìm trong bóng tối, và chính khoảng lặng đó lại trở thành một phần rất đẹp của câu chuyện, bởi vì không phải lúc nào con người cũng cần phải nói điều gì đó để kết nối, đôi khi chỉ cần cùng tồn tại trong một không gian, cùng chia sẻ một cảm xúc, cũng đã là đủ, và chính sự đủ này lại khiến người ta cảm thấy trọn vẹn theo một cách rất riêng. Khi họ quay đi, không gian phía sau dần xa lại, nhưng cảm xúc thì không biến mất, nó vẫn ở đó, trong cách họ bước cạnh nhau, trong cách họ thỉnh thoảng nhìn sang đối phương rồi lại quay đi, như thể không muốn để lộ quá nhiều, và chính những hành động tưởng chừng rất bình thường này lại khiến người khác cảm nhận được một sự gắn kết rất tự nhiên, không cần phải định nghĩa, không cần phải đặt tên. Trên đường rời khỏi bãi biển, ánh đèn bắt đầu sáng lên,
thay thế cho ánh mặt trời đã tắt, nhưng ánh sáng đó không thể mang lại cảm giác như trước, bởi vì điều làm nên vẻ đẹp của buổi chiều hôm ấy không chỉ nằm ở cảnh vật mà nằm ở cách hai con người đã tương tác với nhau trong không gian đó, một cách rất nhẹ nhàng, rất chân thành và cũng rất khó lặp lại. Có thể sau buổi chụp, họ sẽ trở lại với công việc của mình, với những lịch trình bận rộn, với những vai diễn, những dự án khác nhau, và buổi chiều trên bãi biển này sẽ chỉ còn là một phần trong rất nhiều ký ức. Nhưng điều đặc biệt là có những ký ức, dù không kéo dài, lại có khả năng ở lại rất lâu, không phải vì nó lớn lao, mà vì nó chạm đến một cảm xúc thật, một cảm xúc mà con người hiếm khi có được trong nhịp sống nhanh của mình. Và đối với những người đã nhìn thấy những hình ảnh đó, đã cảm nhận được những nụ cười và ánh mắt ấy, buổi chụp hình này không chỉ đơn thuần là một bộ ảnh đẹp, mà còn là một câu chuyện không lời, một câu chuyện về sự thoải mái, về niềm vui, về những khoảnh khắc khi con người có thể ở cạnh nhau mà không cần phải cố gắng trở thành ai khác. Và chính điều đó đã khiến không gian trở nên vui vẻ và hạnh phúc theo một cách rất tự nhiên. Có lẽ, nếu phải mô tả lại tất cả bằng một câu đơn giản thì đó sẽ là một buổi chiều mà mọi thứ đều vừa đủ, ánh nắng vừa đủ ấm, gió biển vừa đủ nhẹ, khoảng cách giữa hai người vừa đủ gần và cảm xúc vừa đủ thật, và khi mọi thứ đạt đến trạng thái vừa đủ, như vậy nó không cần phải hoàn hảo để trở nên đáng nhớ, bởi vì chính sự tự nhiên đó đã làm nên giá trị lớn nhất của nó. Và rồi, khi tất cả đã khép lại, khi bãi biển trở lại với sự yên tĩnh vốn có, khi những dấu chân trên cát dần bị xóa đi, thì những gì còn lại không phải là hình ảnh của một buổi chụp hình, mà là cảm giác về một khoảnh khắc hạnh phúc rất giản dị, một khoảnh khắc mà hai con người đã vô tình tạo nên chỉ bằng những nụ cười và ánh mắt. Và có lẽ, chính những điều giản dị như vậy mới là thứ khiến người ta nhớ lâu nhất, bởi vì chúng không cần phải cố gắng để trở nên đặc biệt, chúng đặc biệt ngay từ khi được sinh ra.